Vấn đề với việc hút thuốc là nó có một sức hút kỳ lạ. Nói vậy có vẻ vô trách nhiệm, nhưng nếu đã nói về nó thì chúng ta nên thành thật. Hút thuốc tạo ra một vấn đề tức thời và đưa ra giải pháp ngay lập tức. Một khi não bạn đã quen với nicotine, trong vòng 72 giờ, bạn sẽ cảm thấy ngứa ngáy, bồn chồn và căng thẳng. nhưng chỉ cần một hơi thuốc, bạn sẽ cảm thấy thực sự thoải mái. Nó giống như ma thuật vậy, Nhưng kèm theo nhiều cơn ho hơn. nhưng nó còn hơn cả một cơn nghiện thể chất. Hút thuốc giúp bạn tập trung làm việc và là cái cớ để nghỉ ngơi thường xuyên. Điều này tốt cho tinh thần của bạn. Nó là một công cụ chống lại sự nhàm chán. Nó kiềm chế sự thèm ăn của bạn. Nó làm cho những khoảnh khắc tồi tệ trở nên bớt tồi tệ và những khoảnh khắc tốt đẹp trở nên tuyệt vời hơn. Nó mang tính xã hội, vui vẻ khi ở cùng nhau và là một cách tốt để kết bạn. Vì những người hút thuốc luôn tụ tập theo nhóm. Thêm vào đó, bạn có thể thực hành dáng người. Siêu màu nhất của mình. Môi là một trong những bộ phận nhạy cảm nhất trên cơ thể bạn, và việc ngậm một thứ gì đó giữa chúng mang lại cảm giác vô cùng thỏa mãn. Vì vậy, bây giờ chúng ta đã có một lời giới thiệu trung thực về thuốc lá. Hãy cùng nhau hút một điếu thuốc để xem tại sao nó lại khiến bạn cảm thấy dễ chịu như vậy, và chính xác điều gì xảy ra bên trong cơ thể bạn khi bạn làm điều đó. Điều tuyệt vời tồi tệ nhất. Một điếu thuốc lá là lá thuốc lá khô trộn với các hóa chất khiến nó cháy chậm, Giúp bạn hấp thu nicotine và hương liệu. giúp khói bớt gắt. Hãy châm lửa nào. Khói thuốc lá có 95% là các loại khí như carbon dioxide và hơi nước. 5% còn lại là các hạt gọi là nhựa thuốc lá, và chúng chứa một loại nước sốt ma thuật, các hợp chất carbon hoặc nitơ chứa đầy nicotine. Khi bạn hít vào, hàng tỷ hạt tương tác với mọi thứ mà chúng đi qua, bám vào cổ họng, lưỡi và khí quản của bạn. Nó giống như một bữa tiệc trong phổi của bạn, và tất cả mọi người đều được mời. Phổi của bạn giống như những miếng bột biển bơm hơi lớn, nhưng thay vì hút nước, chúng lại hút rắc rối. Chúng có một bộ lọc và hàng rào. Các tế bào lông mao với các phần mở rộng, giống như lông được bao phủ bởi một lớp chất nhầy. Hãy coi chúng như những người gác cổng nhỏ bé đang nhảy cha cha cha, quét sạch bụi bẩn và vi khuẩn. Nhưng khi các hạt nhựa thuốc lá xâm nhập vào bữa tiệc, Chúng biến chất nhầy thành một mớ hỗn độn màu nâu dính, ngăn chặn bước nhảy và làm tê liệt các lông mao. nó giống như một cuộc thi nhảy tồi tệ, nơi những người gác cổng thua cuộc, và nhựa thuốc lá đi sâu hơn vào phổi của bạn, Đến tận các phế nang. Phế nang giống như những tủ khí nhỏ, nơi phép màu thực sự xảy ra. Chúng có thành siêu mỏng, vì vậy axi có thể đi vào máu của bạn. và carbon dioxide có thể thoát ra nhanh chóng. Bây giờ, đây là nicotine, linh hồn của bữa tiệc. Nó len lỏi qua các thành mỏng và đi vào máu của bạn. Đến não của bạn nhanh hơn một chú mèo trên mái tôn nóng. Hiệu ứng tích cực ập đến bạn như một tấn gạch. Hãy tưởng tượng bộ não của bạn có một bàn điều khiển. Và hút thuốc giống như nhấn tất cả các nút cùng một lúc. Nó giải phóng một loại cocktail gồm các chất dẫn truyền và hormone, khiến toàn bộ cơ thể bạn trở nên hưng phấn. Epinephrine và cortisol khiến tim bạn đập nhanh như đang chạy marathon, và cơ thể bạn sẵn sàng hành động. Dopamine khiến bạn cảm thấy như vừa trúng số, hạnh phúc và thư giãn, và nó thậm chí còn kiềm chế sự thèm ăn của bạn. Beta endorphin giống như người massage cá nhân của bạn, giảm đau và căng thẳng. Nicotine là một nghịch lý, nó kích thích và trấn tĩnh bạn cùng một lúc. Bạn trở nên tỉnh táo và tập trung hơn, và các dây thần kinh của bạn trở nên nhạy cảm hơn với những cảm giác dễ chịu. Sau đó, toàn bộ cơ thể bạn thư giãn như đang nằm trên võng vào một ngày nắng đẹp. Tất cả những tác dụng này kết hợp lại tạo nên cảm giác tuyệt vời. Nhưng bộ não của bạn là kẻ phá đám, cố gắng trở lại bình thường và chống lại tác động của nicotine. Điều này ổn, miễn là bạn tiếp tục cung cấp nicotine vào máu. Tuy nhiên, câu chuyện không kết thúc ở đó. Theo thời gian, bộ não của bạn bắt đầu thích nghi với lượng nicotine liên tục, Nó làm giảm số lượng thụ thể phản ứng với nicotine. khiến bạn cần nhiều hơn để có được hiệu quả tương tự. Đây là điều dẫn đến nghiện. Cơ thể bạn thèm nicotine, và nếu không có nó, Bạn có thể cảm thấy cáu kỉnh, lo lắng và thậm chí là trầm cảm. Vòng luẩn quẩn tiếp tục, và bạn càng hút nhiều, cơ thể bạn càng phụ thuộc vào nó. Ngoài ra, nhựa thuốc lá và các hóa chất khác trong thuốc lá có thể gây hại lâu dài cho phổi của bạn. Chúng có thể dẫn đến bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, COPD. Ung thư phổi và các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng khác.
Vì vậy, mặc dù tác động tức thời của việc hút thuốc có vẻ tốt, nhưng hậu quả lâu dài có thể rất tàn khốc. Điều quan trọng là phải nhận thức được những rủi ro này và đưa ra quyết định sáng suốt về sức khỏe của bạn. Nhưng một khi tác dụng của nó mất đi, cơ thể bạn sẽ bị quá tải, tạo ra sự mất cân bằng lớn bên trong. Bạn càng hút thuốc, cơ thể bạn càng cố gắng chống lại. Đó là lý do tại sao nicotine gây nghiện như vậy. Bạn không còn cảm thấy là chính mình nếu thiếu nó. Nó vẫn tuyệt vời, nhưng giờ đây bạn cũng cần nó chỉ để cảm thấy bình thường. Nếu đó là tất cả những gì thuốc lá làm, thì cũng không đến nỗi nào. Nicotine đi kèm với hàng nghìn người bạn hóa học khác nhau. Cadmium, arsen và cyanua, hydroperoxide hoặc nitơ oxide gây hại bất cứ nơi nào chúng đến. Carbon monoxide làm giảm lượng oxy mà máu của bạn có thể mang theo. Trong phổi của bạn, các tế bào lông mao của bạn đang phải vật lộn. Rất khó để đẩy chất nhầy bị tắc nghẽn với nhựa thuốc lá. Và một số tế bào lông mao của bạn chết đi. Các phế nang của bạn rất nhạy cảm và không thể chịu được loại căng thẳng này. Một vài túi khí nhỏ của bạn vỡ ra như bong bóng, gây ra thiệt hại không thể khắc phục. Cơ thể bạn cần phải loại bỏ tất cả nhựa thuốc lá này ngay lập tức. Các tế bào goblet bơm ra thêm chất nhầy để bù đắp. Điều này khiến việc thở trở nên khó khăn hơn. Vì vậy bạn bắt đầu ho để tống nhựa thuốc lá và chất nhầy ra ngoài. Hệ thống miễn dịch của bạn được kích hoạt và các đại thực bào bắt đầu ăn các hạt nhựa thuốc lá. Những người hút thuốc có nhiều tế bào dọn dẹp này hơn ở đây vì phổi của họ thực sự đầy bụi bặm. Nhưng nicotine làm cho các đại thức bào trở nên chậm chạp và kém hiệu quả. Tệ hơn nữa, chúng nôn ra các hóa chất làm tan mô phổi của bạn và gây ra những vết thương nhỏ biến thành sẹo. Sẹo trong phổi của bạn là điều không tốt nếu bạn thích thở. Nicotine làm tăng nhịp tim của bạn, đồng thời ra lệnh cho các mạch máu trên khắp cơ thể bạn co lại. Trong khi đó, các hóa chất độc hại bị mắc kẹt, gây ra vô số vết thương nhỏ trên khắp cơ thể bạn. Những vết thương này sẽ biến thành sẹo. Những vết sẹo đó rò rỉ protein tạo ra cục máu đông ngẫu nhiên, khiến các mạch máu của bạn càng bị thu hẹp hơn. Các mạch máu bị co thắt và thu hẹp, tạo ra rất nhiều áp lực lên cơ tim của bạn, buộc nó phải hoạt động nhiều hơn để giữ cho máu lưu thông. Bên trong da của bạn, các hóa chất kích hoạt các enzyme phá vỡ collagen, protein giúp da bạn đàn hồi và mịn màng. Điều này tạo ra nếp nhăn. Làn da của bạn lão hóa nhanh hơn nhiều và bạn trông già hơn sớm hơn. Nhưng có lẽ điều tồi tệ nhất là những gì xảy ra với hệ thống miễn dịch của bạn. Trên khắp cơ thể bạn, nó phản ứng với những vết thương nhỏ và kích hoạt, chống lại kẻ thù vô hình, làm hỏng các tế bào khỏe mạnh trong quá trình này. Trong khi đó, nicotine lại khiến nó trở nên chậm chạp và uể oải. Khả năng chống lại bệnh tật thực sự kém hơn. Chúng ta có thể tiếp tục như thế này, nhưng điều này đang trở nên cũ kỹ. Tóm lại, mọi cơ quan trong cơ thể bạn đều bị căng thẳng cao độ và phải chịu một số thiệt hại vĩnh viễn. Theo thời gian, chất béo bị mắc kẹt trong các vết sẹo bên trong mạch máu, khiến chúng ngày càng hẹp hơn cho đến khi chúng bắt đầu làm nghẹt thở các cơ quan của bạn. Trái tim làm việc quá sức của bạn đập mạnh hơn nữa để đẩy máu qua sức cản bổ sung, và huyết áp của bạn tăng lên mạnh đến mức chất lỏng thấm ra khỏi mạch máu vào phổi của bạn, khiến việc thở thậm chí còn khó khăn hơn. Khả năng hình thành cục máu đông, chặn một đoạn quan trọng trong cơ thể tăng lên đáng kể, cuối cùng có thể dẫn đến đau tim hoặc đột quỵ. Hầu hết những người hút thuốc cuối cùng đều mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính. Rất nhiều phế nang của bạn bị phá hủy, không thể khắc phục được, khiến bạn luôn bị khó thở, không bao giờ có thể thở tự do. Một khi bạn đã mắc bệnh, nó chỉ có thể trở nên tồi tệ hơn, không bao giờ tốt hơn nữa. Cuối cùng là ung thư. Bạn nhận được một cú đấm kép. Một mặt, bạn làm ngập toàn bộ hệ thống của mình, đặc biệt là phổi của bạn, với ít nhất 70 hóa chất gây ung thư. Mặt khác, bạn làm tê liệt một phần hệ thống miễn dịch có chức năng tiêu diệt và ngăn ngừa ung thư. Đây là lý do tại sao ung thư rất phổ biến ở những người hút thuốc. Cuối cùng, hút thuốc là một hành vi nguy hiểm độc nhất trong số những điều bạn được phép làm một cách hợp pháp. Trung bình một người hút thuốc sẽ giảm 10 năm tuổi thọ. Điều đó có nghĩa là một số người mất khoảng 5 năm và những người khác mất khoảng 25 năm. Bạn không biết mình sẽ là ai, nhưng nó còn ảnh hưởng đến sức khỏe của bạn nhiều hơn thế, khiến một phần lớn cuộc đời bạn phải sống chung với bệnh tật mãn tính. Ôi vậy tại sao những người hút thuốc không đơn giản là ngừng hút thuốc? Những người hút thuốc thường bị coi là không kiềm chế được bản thân hoặc thiếu kỷ luật. Điều này thật không công bằng.
Nicotine là một trong những chất gây nghiện về thể chất và tâm lý mạnh nhất mà con người biết đến. Nếu bạn đã từng sử dụng nó, rất có thể bạn sẽ phải vật lộn với nó trong suốt phần đời còn lại của mình. Cơn nghiện thể chất kéo dài khoảng 3 ngày, nhưng cơn nghiện tâm lý khó vượt qua hơn nhiều, bởi vì bạn hình thành những thói quen mạnh mẽ và nó gắn liền với nhiều tín hiệu xã hội, chẳng hạn như đi chơi với bạn bè hoặc thư giãn sau giờ làm việc. Điều trớ trêu là hầu hết những người bắt đầu hút thuốc đều bắt đầu từ tuổi thiếu niên. Ngành công nghiệp thuốc lá phải nhắm mục tiêu vào những bộ não dễ bị tổn thương và khiến họ bị cuốn hút bởi những tác động dễ chịu của nicotine. Nếu không thì ngành công nghiệp này sẽ biến mất. Ngày nay, khoảng 1 tỷ người sẽ hút một điếu thuốc. Con số này là rất lớn, nhưng ít nhất thì xu hướng đang có vẻ khả quan. Vào năm 2000, 34% người trưởng thành hút thuốc. Vào năm 2020, con số này chỉ là 23%. Tuy nhiên, vào năm 2023, khoảng 8 triệu người đã chết vì nó. Nhưng không phải là không có hy vọng. Có rất nhiều chiến lược bỏ thuốc lá thành công. Những người bỏ thuốc lá trước 35 tuổi trung bình không chết sớm hơn những người không hút thuốc. Nếu bạn lớn tuổi hơn, thì ngay cả việc bỏ thuốc muộn cũng có thể kéo dài thêm nhiều năm cho cuộc đời bạn. Nó giống như biến đổi khí hậu, mọi nỗ lực đều có giá trị ngay cả khi thiệt hại đã xảy ra. Chúng tôi không phải là cảnh sát đạo đức hay sức khỏe. Bạn làm những gì bạn muốn, nhưng ít nhất hãy nhận thức được chính xác bạn đang làm gì và tại sao bạn lại làm điều đó. Hầu hết những người đang xem video này đều không hút thuốc, vì vậy có lẽ đừng bao giờ thử nó. Hãy nhấn thích và đăng ký kênh nếu bạn cảm nhận video này hữu ích.